chào mọi người đã quay trở lại với kênh Duyên Beauty. Hiện tại là Mỹ Duyên đang đứng tại thành phố mới Bình Dương để giới thiệu đến mọi người một dự án của chủ đầu tư Capitaland được triển khai vào đầu năm 2024. Chắc hẳn là khi nhắc tới Capitaland thì mọi người sẽ nhớ đến những khu căn hộ cao cấp, đẹp và thiết kế rất là ấn tượng. Đa phần là có quy mô vừa và nhỏ. Nhưng mà đó chỉ là chuyện trước đây. Nhân dịp kỷ niệm 30 năm thành lập Capitaland tại Việt Nam thì họ đã cho ra mắt dự án Sycamore với quy mô là 18,9 ha. Thì đây là một dự án lớn nhất của Capita ở Việt Nam tại thời điểm hiện tại. Thì trong video này, Mỹ Duyên xin mời mọi người cùng Mỹ Duyên tìm hiểu dự án có quy mô lớn này thì Capitaland sẽ đem đến thị trường những gì đặc biệt nhé. Sycamore là dự án do tập đoàn Capitaland và tập đoàn GOA hợp tác phát triển. GOA là tập đoàn bất động sản có trụ sở đặt tại Malaysia với nhiều tòa nhà văn phòng và nhà ở tại thành phố Hồ Chí Minh. Còn Capitaland thì lại là một cái tên quá quen thuộc khi đã hoạt động tại Việt Nam từ năm 1994. Đáng lẽ là Duyên sẽ lướt qua, nhưng vì Capita vừa kỷ niệm 30 năm thành lập tại Việt Nam nên mà mọi người cùng Duyên điểm qua một số nét chính về chủ đầu tư này nhé. Capitaland Development là nhánh phát triển bất động sản của tập đoàn Capitaland có trụ sở đặt tại Singapore với vốn điều lệ đến từ quỹ Temasek của chính phủ Singapore. Tập đoàn đã hoạt động hơn 40 quốc gia và 260 thành phố. Cùng điểm qua một số dự án tiêu biểu của Capitaland trên thế giới. Có thể thấy một điểm chung là đây đều là những công trình kiến trúc rất ấn tượng. Còn tại Việt Nam, trong hơn 30 năm hoạt động và phát triển, thì Capitaland đã có những con số thật sự ấn tượng. 16.000 căn hộ và con số dự kiến sẽ còn tăng trưởng nhiều hơn đến năm 2028 sẽ là 27.000. Có thể nói Capita là chủ đầu tư nước ngoài thành công nhất tại Việt Nam khi chỉ từ năm 2015 đến nay họ đã đạt hơn 58 giải thưởng Việt Nam Property Guru. Các dự án tiêu biểu có thể kể đến như là The Vista An Phú, Felix and Vista hay khu căn hộ hạng sang Defy chỉ có 88 căn nhưng mà có hơn 45 hồ bơi. Gần đây nhất, họ đã bàn giao De La Sol giữa một rừng căn hộ cao cấp khác tại quận 4 thì thật sự thiết kế của De La Sol rất khác biệt. Đây có thể nói là dấu ấn của Capitaland qua các dự án bất động sản của mình. Đến với Sycamore trong năm thứ 30 này thì đây là một dự án rất đặc biệt của tập đoàn. Không phải chỉ vì đây là dự án đầu tiên của họ tại Bình Dương mà đó còn là dự án có quy mô lớn nhất mà Capitaland từng thực hiện. Có thể nói là đối với Sycamore thì Capitaland đã lựa chọn một quỹ đất quá đẹp là trung tâm của trung tâm. Dự án nằm ở giao lộ Hùng Vương và Võ Văn Kiệt, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một. Sycamore thuộc 1.000 ha của thành phố mới Bình Dương. Đây là khu đô thị được BKMS quy hoạch và đầu tư bài bản, được định hình là trung tâm chính trị, kinh tế, tài chính và văn hóa của tỉnh Bình Dương, tỉnh mà nhiều lần đứng đầu thu nhập bình quân đầu người của cả nước. Bình Dương đã liên tiếp 3 lần lọt vào top 7 cộng đồng có chiến lược phát triển thành phố thông minh tiêu biểu từ năm 2021 đến năm 2023 và đã được vinh danh cộng đồng thông minh của năm top 1 ICF 2023. Các điểm nhấn quy hoạch của thành phố mới có thể kể đến như là công viên trung tâm 75 ha là khu dự trữ sinh quyển xanh công cộng cho cả thành phố và dự án Sycamore thì ôm trọn mảng xanh này. Tòa nhà hành chính Bình Dương là biểu tượng của tỉnh và là nơi tập trung hơn 60 cơ quan đoàn thể giúp cho các thủ tục hành chính của người dân nơi đây dễ dàng hơn. Hay là khu vực cửa ngõ giao thương và thương mại quốc tế WTC, bao gồm khu triển lãm WTC Expo là khu triển lãm lớn nhất Việt Nam, tổ hợp văn phòng cao 30 tầng WTC Tower và khu vực WTC Gateway 7 ha, bao gồm trung tâm thương mại, nhà ga metro kết nối Bình Dương với thành phố Thủ Đức, nối liền với tuyến metro Bến Thành Suối Tiên. Từ thành phố mới Bình Dương có thể dây nhện kết nối về thành phố Hồ Chí Minh qua hai tuyến đường chính là Mỹ Phước Tân Vạn và quốc lộ 13. Hiện tại thì quốc lộ 13 cũng đang được mở rộng từ 6 làn xe lên thành 8 làn xe và trong tương lai thì vành đai 3 và vành đai 4 cũng sẽ giúp cho việc kết nối đến Sycamore được dễ dàng hơn. Trở lại với trục đường Hùng Vương, mặt tiền dự án Sycamore, có thể thấy trên đoạn đường 2 km là đoạn đường sầm uất nhất của thành phố mới Bình Dương, tập trung đầy đủ tất cả các trung tâm thương mại, công viên, các cơ quan hành chính.
Cũng trong bán kính 2 km này thì Sycamore có đầy đủ các tiện ích nổi bật của thành phố mới. 3 km thì có đầy đủ các trường học công lập và quốc tế. Dự án có quy mô là 18,9 ha gồm 3.500 sản phẩm chia thành các phân khu thấp tầng, trung tầng và cao tầng. Thì trong giai đoạn đầu tiên, Capitaland sẽ mở bán phân khu thấp tầng đẹp nhất dự án, đó chính là The Orchard. Tại Sycamore, quỹ đất 2 ha ngay góc giao lộ sẽ được Capitaland phối hợp với BKMS làm công viên. Như vậy là cả mặt trước và mặt sau của dự án đều sẽ có công viên cây xanh. Các phân khu trung tầng và cao tầng sẽ nằm dọc theo mặt tiền đường đại lộ Hùng Vương. Với quy hoạch như vậy thì các căn nhà thấp tầng ở phía trong có thể nói là yên tĩnh tuyệt đối. Ở giai đoạn 1 của dự án Sycamore sẽ bao gồm phân khu thấp tầng The Orchard và 1.800 căn hộ. Căn hộ trong đợt này, chủ đầu tư chưa mở bán nên chưa có thông tin chính thức. Nhưng nhìn vào phố cảnh có thể thấy là khu này có 4 tháp cao tầng, có shop house khối đế như là Soga Garden ở phía đối diện. Chắc chắn mặt ngoài Hùng Vương của dự án sẽ rất là sầm uất, tiện cho nhu cầu hàng ngày của cư dân. Lấy cảm hứng từ cây Sycamore, cây sung dâu Hoa Kỳ, dự án lớn nhất của Capitaland tính tới hiện tại, mong muốn khai phá một chuẩn sống mới tại Bình Dương, tạo một dự án có tính bền vững và trở thành di sản cho thế hệ tương lai. Phân khu đầu tiên của Sycamore được Capitaland triển khai là phân khu The Orchard, sẽ bao gồm 368 sản phẩm nhà phố, biệt thự song lập và biệt thự đơn lập, được bàn giao hoàn thiện mặt ngoài và thô bên trong. Thời gian bàn giao dự kiến là quý 3 2025. Phân khu này được khởi công ngày 28 tháng 2 2024 với sự góp mặt của nhiều quan chức như Bộ trưởng Bộ Xây dựng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương, Tổng lãnh sự quán Singapore và Tổng lãnh sự Malaysia. The Orchard rộng 9,1 ha, chiếm gần phân nửa dự án, ôm trọn phần hồ và công viên trung tâm của thành phố mới. Capitaland xây dựng phân khu này khép kín hoàn toàn để phục vụ nhu cầu ở của những chuyên gia nước ngoài tại Bình Dương hoặc là những người Bình Dương có thu nhập cao. Tại thành phố mới thì đa phần các phân khu nhà thấp tầng đều xây theo hướng nhà phố thương mại, chứ chưa có những phân khu compound an ninh 3 lớp như vậy. Bên trong The Orchard sẽ chú trọng thiết kế cảnh quan cũng như là mảng xanh. Đây là dự án đầu tiên sẽ có mỗi nhà một cây và hơn 80% sẽ được bóng cây che phủ. Các tiện ích bên trong đặc biệt được Capitaland chăm chút thiết kế. Nổi bật nhất chắc chắn là khu Clubhouse The Canopy, lấy cảm hứng từ những ngôi nhà treo lơ lửng trên cây để đi đến thiết kế. Có thể nói The Canopy không khác gì một khu resort 5 sao tại Bali. Một hầm 3 tầng và một tầng áp mái với diện tích sử dụng lên đến 1.200 m². Tại đây có đầy đủ tất cả các tiện ích như là hồ bơi, phòng gym, xông hơi, vườn thiền yoga, phòng họp cho đến các khu vực tổ chức tiệc trong nhà và ngoài trời, vân vân. Bên cạnh The Canopy thì cũng còn những khu vực tiện ích khác như là hồ vọng cảnh, khu vui chơi trẻ em hay là vườn cảm quan, vân vân. Tại dự án cũng được bố trí rất là nhiều điểm sạc xe điện để cư dân sử dụng. 368 căn The Orchard bao gồm các loại hình nhà phố, biệt thự song lập và biệt thự đơn lập sẽ được bố trí thành từng khu riêng biệt. Dãy nhà mặt tiền bên ngoài sẽ là biệt thự đơn lập, kế đến là biệt thự song lập và trong cùng là nhà phố. Sản phẩm đầu tiên Duyên xin giới thiệu là nhà phố liền kề. Đây là loại có số lượng nhiều nhất The Orchard với 168 căn. Nhìn vào thiết kế bên ngoài, mọi người có thể thấy là rất đẹp phải không? Nhà phố liền kề nhưng không hề đơn điệu và nhàm chán vì có đến 3 thiết kế mặt đứng khác nhau. Với thiết kế này thì mỗi căn đều sẽ có cái riêng nhưng vẫn giữ được tính đồng bộ và thẩm mỹ cho cả khu. Mặt ngoài không có ban công sẽ giúp tối đa diện tích sử dụng bên trong, giảm hấp thu nhiệt và ánh nắng, tránh tầm nhìn của căn đối diện. Nhưng ai đã ở quanh nhà phố có ban công có lẽ sẽ là một điểm trừ. Nhà phố compound ở The Orchard chỉ sử dụng để ở nên có thể thấy là đề cao tính riêng tư tuyệt đối. Cổng xây kiên cố, đá tự nhiên mang phong cách resort nghỉ dưỡng. Bên ngoài có thể đậu được một chiếc xe hơi. Đây là mặt bằng bên trong của loại nhà phố, diện tích trung bình là 6x15 và 8 đến 13,5x15 cho căn góc. Những căn góc thì xây dựng cơ bản cũng giống như những căn tiêu chuẩn nhưng sẽ có sân vườn bên hông. Xây dựng một trệt, 2 lầu và một sân thượng, chiều trước 2,5 m và chiều sau 2 m. Giá bán của nhà phố sẽ từ 8,5 tỷ. Phòng khách sẽ có khu vực thông tầng lên tới 7 m, bên trong sẽ được thiết kế là 4 phòng ngủ và một phòng chức năng. Hơi tiếc là không thiết kế chùa ô để thang máy. 144 căn biệt thự song lập sẽ được nằm rải rác gần khu vui chơi, đạo cảnh quan và linh hồn của The Orchard là nhà câu lạc bộ The Canopy. Thiết kế mặt ngoài hiện đại với tông màu nâu ấm, các tấm lam có thể đóng mở, vừa chống nóng đảm bảo tính riêng tư nhưng vẫn thông thoáng khi cần.
Song lập và đơn lập thì các căn có thể đậu từ 2 chỗ đậu xe hơi trở lên và có ban công. Diện tích đất của những căn song lập là từ 10 x 16, những căn góc là 13 x 16, vẫn là một trệt 2 lầu và 1 tầng mái. Giá của biệt thự song lập sẽ từ 15 đến 18 tỷ. 56 sản phẩm đắt giá nhất là biệt thự đơn lập, với vị trí nằm ở mặt tiền phân khu. Tuy nhiên, tầm nhìn về hồ cảnh quan ít nhiều sẽ bị ảnh hưởng do cây phía bên công viên khá cao. Thứ mà chủ nhân những căn đơn lập này sẽ có là không khí trong lành từ hồ và công viên trung tâm thổi trực tiếp vào nhà. Thiết kế mặt ngoài mái dốc hiện đại, phòng master trên tầng 3 sẽ có độ cao trần là 6 m. Những căn dọc theo công viên thì ban công phòng master sẽ trực diện về phía công viên. Đây là mặt bằng của biệt thự đơn lập, diện tích 12 x 16. Những căn diện tích lớn 17 đến 22 x 16 thì sẽ chứa được 3 chiếc xe hơi. Sân vườn được thiết kế bao bọc xung quanh nhà và từ trong nhà, hai bên sẽ có cửa lùi để kết nối với sân vườn. Có thể thấy là chủ đầu tư đã đẩy cầu thang lên phía trước nhà để khu vực sau nhà thoáng đãng và tối đa tầm view những căn đơn lập này. Giá bán những căn đơn lập này sẽ dự kiến là từ 20 tỷ. Lịch thanh toán tiêu chuẩn dự kiến sẽ là mỗi quý 10%, trước nhận nhà sẽ thanh toán 50% và quý 3 2025 lúc bàn giao sẽ thanh toán 45%, còn lại là 5% ra sổ. Capitaland sẽ công bố những phương thanh toán hấp dẫn hơn trong dịp mở bán sắp tới. Hiện tại là dự án đã có 2 căn nhà mẫu thực tế, loại hình nhà phố để khách hàng tham quan, còn 2 căn đơn lập và song lập vẫn đang trong quá trình thi công. Như vậy là Duyên vừa giới thiệu tổng quan về dự án Sycamore cũng như là phân khu The Orchard mở bán đầu tiên với danh tiếng của chủ đầu tư Capita, cộng thêm vị trí của dự án là trung tâm của trung tâm và thiết kế thật sự Duyên thấy rất là khác biệt so với các dự án khác. Thì Sycamore Duyên tin chắc rằng sẽ thổi một làn gió mới vào thị trường bất động sản Bình Dương nói chung cũng như là thành phố mới nói riêng. Duyên sẽ tiếp tục cập nhật thông tin của dự án ở những clip sau. Nếu anh chị nào muốn tham quan dự án cũng như là cần thêm thông tin có thể liên hệ với Mỹ Duyên qua số hotline. Cảm ơn mọi người đã theo dõi nha.